Xin chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình sẽ giới thiệu đến các bạn thêm một cách pha sốt ướp thịt nướng đặc biệt mà mình vừa pha chế và thử nghiệm thành công. Thành phần chủ đạo trong sốt này chính là sốt thơm mà mình đã có video chia sẻ trước đây. Công thức sốt này sẽ giúp thịt tự mềm từ bên trong, có mùi thơm dịu vô cùng đặc trưng. Khi nướng thịt lên màu nâu rất bắt mắt và không bị khô, hấp dẫn vô cùng. Nào chúng ta cùng vào bếp ngay nha. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Hôm nay mình dùng 1 kg sườn non và 1 kg thịt vai để nướng. Thịt này mình đã rửa với muối và giấm pha loãng. Các bạn để thiệt ráo nước hoặc là dùng khăn giấy bếp lau thật khô nước ha. Muốn cho thịt dễ thấm sâu vào bên trong, mình dùng cái nĩa xăm đều vào thịt. Phần nào thịt dày thì các bạn xăm nhiều một chút nha. Còn thịt vai này thì mình mua người ta đã cắt sẵn ra như thế này. Bề mặt không được lớn nên mình sẽ để nguyên nha. Sau đó dùng dụng cụ này dằn sơ cho dễ thấm gia vị ha. Mình dùng 1 kg cho mỗi loại thịt nha các bạn. Mình cho vào tô. Các bạn có thể ướp chung cũng được ha. Mình cắt hành tỏi ra nè. Lượng tỏi thì mình dùng gấp đôi lượng hành nha. 30 g tỏi và 15 g hành. Cắt ra và cho vô cối giã nhuyễn. Sau đó cho vô đây 1 muỗng canh nước. Rồi mình cho vô túi vải để vắt lấy phần nước hành tỏi nha. Mình không ướp phần sắt vì khi nướng dễ bị cháy lắm nha. Tiếp theo mình pha sốt ướp cho 2 kg thịt nha các bạn. Cho vào đây 60 g dầu hào, 2 muỗng canh, 40 g nước tương, 2 muỗng canh, 16 g bột nêm, 1 muỗng canh. Mình dùng bột nêm gà, bạn dùng loại nào cũng được ha. 1 muỗng cà phê muối, nửa muỗng cà phê ngũ vị hương, 2 muỗng canh rượu mai quế lộ. Nếu không có thì các bạn có thể dùng rượu nấu ăn hoặc là rượu rum cũng được. 2 muỗng canh mật ong. Hai muỗng canh đường. Nửa muỗng canh bột ngọt. 1 muỗng cà phê tiêu. 1 muỗng cà phê bột điều hoặc là 1 muỗng canh màu dầu điều nha các bạn. Nửa muỗng cà phê ớt bột paprika. Cuối cùng là 150 g sốt thơm, khoảng hơn nửa chén nha các bạn. Cách làm nước sốt khóm thì chi tiết mình có để link bên dưới phần mô tả của video. Các bạn vào tham khảo nha. Khuấy thật đều cho tan gia vị. Sốt ướp thịt nướng này nếu muốn bảo quản lâu, các bạn cho vào ngăn mát tủ lạnh dùng được khoảng 15 ngày. Nếu muốn để lâu hơn, các bạn nấu cho hỗn hợp sôi nhẹ, rồi chờ nguội mình cho vào tủ lạnh bảo quản được 5 đến 6 tuần. Khi nào dùng các bạn cân 100 g sốt cho nửa ký thịt là đủ nha. Bạn có thể chia nhỏ hoặc nhân đôi công thức nếu dùng lượng thịt ít hay nhiều hơn ha. Bây giờ mình sẽ ướp thịt nha. Đầu tiên mình sẽ cho nước hành tỏi vào ướp trước. Mỗi ký thịt mình sẽ cho 1 muỗng canh nha các bạn. Trộn đều cho thịt thấm. Tiếp theo mình cho sốt ướp vào đây. Mình ướp 2 ký thịt nha. Các bạn chia đều sốt ra 2 phần để ướp, hoặc có thể ướp chung luôn cũng được. Dùng tay trộn đều lên. Sau đó mình cho dầu tỏi phi vào sau cùng. Mỗi ký thịt thì mình dùng 3 muỗng canh nha. Nếu thấy thích cách mình làm, nhớ chia sẻ cho bạn bè cùng xem nha. Nhớ bấm like và đăng ký kênh. Ngoài ra nếu thấy video này thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện 1 ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới. Các bạn bọc giấy ráp lại và cho vào ngăn mát tủ lạnh. Với miếng thịt dày và sườn non thì mình ướp từ 4 đến 8 tiếng. Có thể ướp qua đêm cho thịt đủ thấm sẽ ngon hơn nha. Nếu thịt mỏng thì các bạn ướp khoảng 2 đến 3 tiếng là mình nướng được rồi ha. Mình đã ướp được 8 tiếng rồi nè. Bây giờ mình đi nướng thôi. Hôm nay mình nướng than. Đợi than hạ nhiệt rồi nướng, thịt sẽ chín từ từ không bị cháy háp nha các bạn. Cho thịt lên vỉ nướng.
Khi thịt săn lại, mình trở mặt thịt và dùng nước ướp thịt còn lại, cho thêm vào một muỗng canh màu dầu điều và quét lên thịt, giúp thịt không bị khô và bóng bẩy hơn nha. Các bạn nhớ trở đều trong quá trình nướng nhé. Thịt nướng thơm quá các bạn ơi, đặc biệt mùi thơm lừng của sốt khóm nổi bật luôn. Khi nướng chín, thịt lên màu nâu đỏ đẹp quá các bạn ha. Vàng như vậy là được rồi, mình gắp thịt ra nè. Thịt chín đều và không hề bị khô đâu nha. Nhờ có nước sốt khóm nên thịt rất mềm từ bên trong, mùi thơm đặc trưng của sốt khóm. Công thức ướp được kết hợp vừa đủ nên thịt có vị vừa vặn, pha chút ngọt nhẹ dễ ăn. Mình có thể ăn không cũng ngon, ăn với cơm, với bún hoặc làm đồ nhắm thì tuyệt. Cắt ra cho các bạn xem bên trong nè. Nhớ kèm thêm chút đồ chua, rau thơm thì càng thêm hấp dẫn. Với công thức này, bạn có thể dùng ướp thịt nướng với cơm tấm, rất lạ và ngon. Hy vọng sẽ làm hài lòng mọi người. Chúc bạn thành công và thưởng thức thật ngon miệng nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình-dương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha!